trang của em nhé. Vâng, cứ để đây. Sửa còn lâu không? Bắt đầu một ngày. Em ơi, em nói này nó hỏng kiểu như thế nào ấy? Nó nó không quay được chị ạ. Nó tiết kiệm nhưng mà vẫn không quay được. Không nén được chị. Cứ để đây chị sửa xong cái đấy. Tầm tuần tối em qua nhé.
Chưa chị? Sửa xong Máy hơi ấy. vừa mới sửa xong ấy. Có hơi chứ chị? Có rồi. Có cân thử không? Khi mà em lên xe. Sửa mấy lần rồi không hỏng. Lần này chỉ sửa nắp hung hỏng. Có bảo hành chứ? Ừ, có mà. Hết bao tiền đấy chị? Thì lấy tí 200. Xin nhá. Lần sau có gì mang về đây cho chị sửa nhá. Bảo hành nhá, hỏng em đem ra đấy. Có bảo hành.